Professor Dr. Nyoti Phong Lam, President, University of Social Sciences and Humanities of Ho Chi Minh City. Mr. Khun Mien Thien, Chairman, Ho Chi Minh City Union of Friendship Organization. Mrs. Tran Huang Khan Wang, Vice Chairwoman, UFO. Mrs. Ho Thi Thien An, Vice Chairwoman, Vietnam India Friendship Association. Dr. Ho Minh Quang, Dean, Faculty of Oriental Studies. Madam Sadhana Saxena, Hindi teacher. Mr. Ramesh Anand, Chairman, Indian Business Chamber. भारतीय शिक्षण विभाग से सभी सदस्यों, उपस्थित सभासदों, प्रिय छात्रों, भारतीय समुदाय के सदस्यों, मीडिया के सदस्यों, देवियों और सज्जनों, आप सबको विश्व हिंदी दिवस की शुभकामनाएं। जैसा कि आप सबको ज्ञात है कि आज हम यहाँ पर 14वां विश्व हिंदी दिवस को मनाने के लिए एकत्रित हुए हैं। असल में विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाया जाता है, क्योंकि 10 जनवरी 1975 को पहला विश्व हिंदी सम्मेलन नागपुर में आयोजित किया गया था और 10 जनवरी 2006 को पहली बार विश्व हिंदी दिवस का आयोजन किया गया था। लेकिन 10 जनवरी को USSH की व्यस्तता को देखते हुए हम लोग विश्व हिंदी दिवस उस दिन नहीं मना पाए। दोस्तों, भाषा हर संस्कृति की एक बहुत बड़ी पहचान होती है। हिंदी भाषा विदेशों में रह रहे प्रवासी भारतीयों और भारतीय मूल के लोगों को उनके देश और उनकी संस्कृति से जोड़े रखने में भी अहम भूमिका निभाती है। इसी विषय को ध्यान में रखते हुए हर साल विश्व हिंदी दिवस मनाने का फैसला लिया गया है। वियतनाम आसियान क्षेत्र में भारत का सबसे महत्वपूर्ण साझेदारों में से एक है और भारत के पूर्व नीति का आधार स्तंभ है। वियतनाम भारत की साझेदारी हाल के वर्षों में तेज रफ्तार से बढ़ी है। मित्रों, 2016 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की वियतनाम यात्रा के दौरान हमारे द्विपक्षीय संबंधों को व्यापक रणनीतिक साझेदारी की स्थिति तक बढ़ा दिया गया था। जनवरी 2018 में वियतनाम के प्रधानमंत्री श्री नुविन सिवान फुक आसियान भारत स्मारक शिखर सम्मेलन के अवसर पर 9 अन्य आसियान नेताओं के साथ भारत आए थे तथा हमारे गणतंत्र दिवस की परेड में अन्य नेताओं के साथ प्राइम मिनिस्टर फुक भी मुख्य अतिथि थे। मार्च 2018 में महामहिम स्वर्गीय श्री त्रान दान क्वान वियतनाम के पूर्व राष्ट्रपति की राज यात्रा के हमारी साझेदारी को और अधिक गति प्रदान की है। भारत वियतनाम के साथ अपनी घनिष्ठ और पारंपरिक मित्रता को बहुत महत्व देता है। इस संदर्भ में 2018 एक विशेष वर्ष के रूप में गुजरा है। नवंबर 2018 में ही भारत के राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद ने वियतनाम की राजकीय यात्रा की। इसके अलावा रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण ने जून 2018 तथा विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने अगस्त 2018 में वियतनाम की यात्रा की। दोस्तों, दोनों देशों के संबंध को व्यापक रणनीतिक भागीदारी में उन्नयन किए जाने के बाद से द्विपक्षीय व्यापार में अत्यधिक उन्नति हुई है। भारतीय सरकार के आंकड़ों के मुताबिक 2018 में द्विपक्षीय व्यापार 12.8% बढ़कर $ लगभग 14 बिलियन हो गया है। दोनों देशों के बीच $15 बिलियन द्विपक्षीय व्यापार का लक्ष्य, जो कि 2020 के लिए रखा गया है, उसे शीघ्र ही हासिल कर लिया जाएगा। दोस्तों, वियतनामी आंकड़ों के मुताबिक भारतीय कंपनियों ने वियतनाम में 209 बड़े प्रोजेक्ट्स में लगभग $880 मिलियन का निवेश किया है और उसी के साथ भारत वियतनाम में 129 निवेश करने वाले
देशों एवं प्रदेशों की सूची में 26वें स्थान पर है। हालांकि यदि हम वह भारतीय निवेश भी शामिल करें जो कि परोक्ष रूप से किसी अन्य देश से होते हुए वियतनाम में हुआ हो, तो वियतनाम में कुल भारतीय निवेश $1.6 बिलियन है। दोनों देश के को बीच पर्यटन बढ़ने के साथ साथ लोगों के साथ संबंधों में भी महत्वपूर्ण बढ़ोतरी हुई है। वियतनाम से भारत जाने वाले लोगों की संख्या लगातार बढ़ रही है। 2018 में 27,700 से भी ज़्यादा लोग वियतनाम से भारत गए। भारत से वियतनाम यात्रा करने वाले लोगों की संख्या 2010 में 33,000 से बढ़कर 2017 में 110,000 से ज़्यादा हो गए हैं, जो कि औसतम 19% प्रतिवर्ष की बढ़त है। हो ची मिन्ह सिटी में 2017 में लगभग 57,000 की अपेक्षा 2018 में 103,000 से भी ज़्यादा भारतीयों ने आगमन किया है। मित्रों, 2019 को आसियान भारत पर्यटन वर्ष के रूप में मनाया जा रहा है। भारत वियतनाम के बीच पर्यटन की क्षमता को देखते हुए हमें उम्मीद है कि दोनों देशों के बीच इस साल और भी अधिक पर्यटकों का आना जाना होगा और आसियान भारत पर्यटन वर्ष को मनाने में दोनों देश अपनी सही भागीदारी निभाएंगे। जैसे हम सब जानते हैं कि 2018 में महात्मा गांधी की 150वीं वर्षगांठ को मनाने के लिए हमारी सरकार ने कई सारे कार्यक्रमों को आयोजित करने का निर्णय लिया है। इस संदर्भ में 30 नवंबर 2018 में USSH विफा मरियमन हिंदू मंदिर और भारतीय कौंसलावास ने मिलकर एक विशेष सभा महात्मा गांधी की 150वीं वर्षगांठ के संदर्भ में वियतनामी संस्कृति में भारतीय विरासत आयोजित की थी। इस सभा में वियतनाम मूल के अनेक विद्वानों और शिक्षकों ने भाग लिया था और वियतनाम की संस्कृति में भारतीय संस्कृति के अवशेषों, उसके प्रभाव और उसके बोलबाले के बारे में चर्चा की थी। मित्रों, USSH हर 2 साल में ओरिएंटल फेस्टिवल भी मनाता है, जिसके अंतर्गत बाकी चीज़ों के साथ साथ पूर्वी देशों के पारंपरिक खान पान और वेशभूषा की अनुभव करने और उन देशों की संस्कृति को समझने के लिए अनेक कार्यक्रम रखे जाते हैं। पिछला ओरिएंटल फेस्टिवल 23 से 24 नवंबर 2018 को आयोजित किया गया था, जिसमें ओरिएंटल स्टडीज के सेंटर के भारतीय अध्ययन के छात्रों ने एक अत्यंत सुंदर भारतीय सांस्कृतिक बूथ बनाया था, जिसमें छात्रों ने भारतीय दुल्हा दुल्हन की वेशभूषा पहनकर भारतीय विवाह और संस्कृति का शानदार प्रदर्शन किया था। मित्रों, इससे पहले इसी विश्वविद्यालय के परिसर में भारतीय कौंसलावास ने USSH के साथ मिलकर श्रीमती अनुपमा जा कुमार, जो कि कटक में व्यवसायिक मुचांगना है, के सहयोग से मार्च 29, 2018 कथक वर्कशॉप करवाई थी। उसके बाद 4 जून 2018 में भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद द्वारा भेजे गए भरतनाट्यम के कलाकारों ने भी अपना प्रदर्शन इसी ऑडिटोरियम में दिया था। यह हमारे लिए काफ़ी संतोष का विषय है कि लगभग 300 छात्रों ने सन 2000 से भारतीय शिक्षण विभाग में अपनी स्नातक स्तर की पढ़ाई पाठ्यक्रम के एक भाग के रूप में हिंदी भाषा को सीखा है। यहाँ के छात्र न केवल हिंदी सीखने में प्रयत्नशील हैं परंतु सफल भी रहे हैं। इसका उदाहरण आप अभी देखा है, जो आज का हमारा मास्टर ऑफ सेरेमनीज था मिसेस क्रांति यजमान, जिन्होंने हिंदी में कैसे अच्छे उच्चारण के साथ बोली है। भारत के प्रधान कौंसलावास के सहयोग से यहाँ के ही एक होनहार छात्र श्री फॉम दिन होम, जो अभी यहाँ पर प्रस्तुत है, ने 11वें हिंदी सम्मेलन में भाग लिया, जो कि 18 से 20 अगस्त 2018
को मॉरिशस में आयोजित किया गया। इसी छात्र ने हिंदी अध्यापिका श्रीमती साधना सक्सेना के साथ मिलकर 2013 में पहले हिंदी वियतनामी शब्दकोश की संरचना की है, जिसमें सर्वाधिक उपयोग में आने वाले 10,000 वियतनामी शब्दों को सम्मिलित किया गया है। मित्रों, हम सभी यूएसएसएच के हिंदी भाषा को लोकप्रिय बनाने के प्रयासों की सराहना करते हैं कि वे बहुत गंभीरता से हमारे दो महान देशों के बीच सांस्कृतिक और शैक्षणिक संबंधों को मजबूत बनाने में सक्रिय है। विश्व हिंदी दिवस एक आदर्श अवसर है उन सभी को हार्दिक धन्यवाद देने का और उनके प्रयासों की सराहना करने का, जिन्होंने वियतनाम में हिंदी भाषा के उपयोग को बढ़ावा देने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि बॉलीवुड फिल्में और भारतीय टीवी धारावाहिक दक्षिण पूर्व के लगभग सभी देशों में लोकप्रिय है और यह लोकप्रियता स्वाभाविक रूप से हिंदी सीखने और समझने के लिए प्रेरित करती होगी। जैसे आपको कुछ लोगों को पता होगा मेरा मातृभाषा हिंदी नहीं है, लेकिन बहुत सारी हिंदी फिल्में और हिंदी धारावाहिक देखकर मेरी हिंदी बहुत अच्छी हो गई है। मुझे उम्मीद है कि वियतनाम में भी बॉलीवुड फिल्में और भारतीय टीवी धारावाहिक की लोकप्रियता के चलते यहाँ के छात्र हिंदी सीखने में भी रुचि दिखाएंगे। मित्रों, अब मैं भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का विश्व हिंदी दिवस के अवसर पर जो संदेश है उसको आप सबको पढ़कर सुनाता हूँ। प्रत्येक देश के लिए अपनी भाषा का प्रचार प्रसार बहुत महत्वपूर्ण है। आज वैश्वीकरण के इस दौर में हिंदी भाषा विश्व भर में अपनी अस्मिता बना चुकी है। ये गौरव की बात है कि विश्व में हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए निरंतर जागरूकता बढ़ाने और हिंदी को अंतर्राष्ट्रीय भाषा के रूप में स्थापित करने की दृष्टि से विदेश मंत्रालय तथा विदेश स्थित सभी भारतीय दूतावासों द्वारा 10 जनवरी का दिन विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगस्त 2018 में भारत सरकार द्वारा मॉरिशियस सरकार के सहयोग से मॉरिशियस में 11वें विश्व सम्मेलन का सफल आयोजन किया गया। मुझे आशा ही नहीं पूर्व विश्वास है कि हमारे सतत प्रयासों से हिंदी विश्व भर में ठोस पहचान के साथ निस्संदेह अपना स्थान बनाएंगे। समसामयिक समाज की प्रगति के साथ तालमेल बनाए रखने और हिंदी के अधिकाधिक प्रयोग को प्रोत्साहित करने के लिए सभी हिंदी प्रेमियों को मिलकर प्रयास करने होंगे। देश विदेशों में रहने वाले सभी हिंदी प्रेमियों को विश्व हिंदी दिवस की हार्दिक बधाई और नव वर्ष की शुभकामनाएं। जय हिंद। नरेंद्र मोदी। सब आपके सहयोग आभारी है। मैं डॉक्टर मोती फुलेन को मंच पर बुलाना चाहती हूँ। आप डॉक्टर स्पीकर रेड्डी को फूलों का गुलदस्ता देकर सम्मानित करती। Xin chân thành cảm ơn Ngài Tổng lãnh sự Sri Kareti và như một lời cảm ơn, giờ đây kính mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Thị Phương Lan là Hiệu trưởng Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn tặng hoa cho Ngài Tổng lãnh sự. Xin trân trọng kính mời cô. Và giờ đây chúng ta sẽ cùng nghe những chia sẻ của Phó Giáo sư Ngô Thị Phương Lan dành cho chúng ta trong nhân dịp này. Kính thưa Ngài Sri Kareti, Tổng lãnh sự và Tổng lãnh sự quan Ấn Độ tại Thành phố Hồ Chí Minh. Kính thưa ông Huỳnh Minh Thiện, Chủ tịch Liên hiệp các hội các tổ chức hữu nghị tại Thành phố Hồ Chí Minh. Thay mặt Ban giám hiệu nhà trường và Ban tổ chức,
Tôi kính gửi lời chào nồng nhiệt và lời cảm ơn chân thành nhất đến tất cả quý vị tham dự chương trình Ngày Thiên nhiên Thế giới năm 2019 hôm nay. Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh vinh hạnh được đồng tổ chức sự kiện văn hóa thường niên này cùng với Tổng lãnh sự quán Ấn Độ tại Thành phố Hồ Chí Minh. Kính thưa quý vị, hàng năm chương trình Ngày Hindi Thế giới được tổ chức nhằm kỷ niệm hội thảo tiếng Hindi đầu tiên được tổ chức vào năm 1975 và cũng là để quảng bá cho một ngôn ngữ mang tầm quốc tế cả về biên độ ảnh hưởng và vai trò độc đáo của nó trong tổng thể văn hóa của thời đại toàn cầu hóa. Tiếng Hindi có thể được xem là một ngôn ngữ mang tầm quốc tế với số lượng người sử dụng lên đến hơn 500 triệu người, không bị giới hạn bởi quốc tịch hay không gian địa lý. Nhưng ngoài biên độ ảnh hưởng rộng và khả năng xóa nhòa các biệt về địa lý để nối kết con người, điều làm nên vai trò độc đáo của ngôn ngữ này là khả năng bảo tồn và lan tỏa đặc trưng văn hóa trong một thế giới đang ngày xích lại gần nhau. Ngày nay, tiến trình hội nhập toàn cầu đang mang lại nhiều thành tựu về khơi mở đối thoại và thúc đẩy phát triển, nhưng đồng thời cũng gợi lên những quan ngại về đánh mất bản sắc địa phương. Tuy nhiên, tính địa phương và tính toàn cầu không phải lúc nào cũng ở hai thế đối lập. Tiếng Hindi là một trong những minh chứng cho điều đó, vì nó vừa mang tính địa phương lại vừa mang tính toàn cầu. Bắt nguồn từ nhánh Ấn Aryan của họ ngôn ngữ Ấn Âu, tiếng Hindi liên tục phát triển trong lịch sử của bán đảo Ả Rập, hấp thụ và bảo tồn nét độc đáo văn hóa của miền đất này. Trong quá trình phát triển của mình, ngôn ngữ này đã tiếp nhận và hòa phối nhiều yếu tố từ nhiều ngôn ngữ và nền văn hóa khác nhau du nhập vào Ấn Độ. Với cấu trúc linh động, ngôn ngữ này cho phép người sử dụng biến đổi cách dùng cho phù hợp với không gian văn hóa và địa lý. Nhờ những đặc tính này, tiếng Hindi được sử dụng rộng rãi không chỉ tại Ấn Độ hay khu vực Nam Á mà còn lan rộng ra nhiều miền đất trên thế giới theo chân những người Ấn di cư. Tiếng Hindi vì thế có thể được xem là đại diện điển hình cho quá trình toàn cầu hóa. Chúng ta hội tụ ngày hôm nay để tôn vinh không đơn thuần là một ngôn ngữ mà là một công cụ văn hóa giúp bảo tồn và củng cố tính đặc trưng riêng biệt, đồng thời tăng cường sự thấu hiểu lẫn nhau giữa các nền văn hóa và là một tác nhân cho quá trình hội nhập văn hóa mang tính tương hỗ trong một thế giới đang ngày càng thu nhỏ. Kính thưa quý vị, theo sự chỉ đạo của nhà trường, thì ngành Ấn Độ học thuộc Khoa Đông Phương học đã nỗ lực để đào tạo sinh viên của mình biết trân trọng và áp dụng kiến thức và công cụ văn hóa vào thời đại toàn cầu hóa. Nỗ lực này bao gồm việc đưa vào chương trình đào tạo các môn học có ý nghĩa văn hóa và thực tiễn như môn tiếng Hindi và tổ chức vô số các hoạt động văn hóa và học thuật như là bài phát biểu của Ngài Tổng lãnh sự đã đề cập đến rất là nhiều những hoạt động của nhà trường đã cùng phối hợp với lại Tổng lãnh sự quán Ấn Độ để tổ chức nhằm quảng bá tiếng Hindi cũng như là văn hóa của Ấn Độ. Về khía cạnh văn hóa, nhờ có sự hỗ trợ của các cơ quan ngoại giao Ấn Độ tại Việt Nam, đặc biệt là Tổng lãnh sự quán Ấn Độ tại Thành phố Hồ Chí Minh, các tổ chức hữu nghị, cộng đồng người Ấn tại Việt Nam, sinh viên Ấn Độ học có cơ hội tích cực tham gia vào các hoạt động văn hóa Ấn Độ, điển hình như lễ hội văn hóa, ngày yoga quốc tế, kỷ niệm ngày sinh tiến sĩ Amrekha, các ngày lễ quốc gia. Về khía cạnh học thuật, thông qua quan hệ gắn kết giữa nhà trường và các tổ chức và học viện tại Ấn, sinh viên ngành được trực tiếp tiếp xúc với nhiều học giả đến từ Ấn Độ và được cung cấp những thông tin thú vị và thực tiễn về đất nước mà các em đang theo học. Trong thời gian vừa qua, ngành Ấn Độ đã có nhiều buổi giao lưu hữu ích với các học viên và cơ quan Ấn Độ, tổ chức thành công nhiều hội thảo, tham gia biên dịch và soạn thảo sách liên quan đến Ấn Độ. Với những nỗ lực không ngừng của chúng tôi, cùng với sự hỗ trợ lớn lao của nhiều cơ quan ban ngành, các tổ chức, ngành Ấn Độ học tự hào đã cung cấp gần 300 chuyên gia Ấn Độ cho xã hội kể từ khi được thành lập. Thêm vào đó, ngành đã luôn không ngừng nỗ lực để góp phần nâng cao sự hiểu biết của công chúng về nét độc đáo của Ấn Độ, cũng như đề cao giao lưu văn hóa hòa hợp và mối quan hệ không ngừng lớn mạnh giữa Việt Nam và Ấn Độ. Kính thưa quý vị, trong những năm vừa qua, ngành Ấn Độ học của Khoa Đông Phương học của Trường Đại học Khoa học Xã hội Văn Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh đã liên tục phát triển và lớn mạnh. Nhân dịp này, tôi xin kính gửi lời cảm ơn chân thành đến các cơ quan, các cá nhân và các tổ chức
đã ủng hộ và hỗ trợ cả về vật chất lẫn tinh thần cho sự phát triển của ngành Ấn Độ học, của khoa Đông Phương nói riêng và của nhà trường nói chung, để chúng tôi có đủ cái năng lực để truyền tải những giá trị văn hóa rất lớn của thế giới đến với công chúng. Tôi bày tỏ lòng biết ơn với sự hợp tác và hỗ trợ nhiệt tâm của Tổng lãnh sự quán Ấn Độ tại thành phố Hồ Chí Minh trong từng hoạt động của ngành Ấn Độ học của khoa Đông Phương học và trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn. Và ngài, riêng cá nhân ngài Tổng lãnh sự, thì ngài là người đầu tiên về trong phía đối tác của nước ngoài đến chúc mừng tôi nhân dịp tôi được bổ nhiệm làm hiệu trưởng, thì để cho thấy là cái sự quan tâm gắn kết rất là chặt chẽ với nhà trường với lại Tổng lãnh sự quán Ấn Độ. Tôi cũng thân gửi lời cảm ơn đến những nỗ lực của đội ngũ giảng viên, nhân viên và các em sinh viên vì đã góp phần vào thực hiện nhiệm vụ giáo dục của nhà trường và luôn tích cực đóng góp cho những hoạt động văn hóa như ngày hôm nay. Thì một lát nữa là tất cả chúng ta sẽ được thưởng thức những tiết mục văn nghệ chính do sinh viên ngành Ấn Độ học biểu diễn, thể hiện được cái sự nhiệt tâm, nhiệt huyết cũng niềm đam mê với một cái văn hóa hết sức là quan trọng của thế giới. Nhân đây, tôi cũng xin đặc biệt cảm ơn giáo sư Sana Sasana cùng gia đình vì đã gắn bó cùng ngành Ấn Độ học từ những buổi đầu tiên và đã luôn nhiệt tình và nỗ lực trong công tác truyền thụ và quảng bá tiếng Hindi và văn hóa Ấn Độ. Thay lời kết thúc, tôi kính chúc cho mối quan hệ Việt Ấn ngày càng phát triển đa dạng và đạt đến tầm cao mới. Kính chúc quý vị khách quý, quý học giả, quý thầy cô và các em sinh viên dồi dào sức khỏe và đạt được nhiều thành tựu to lớn trong cuộc sống. Kính chúc ngày Hindi thế giới của chúng ta thành công tốt đẹp. Xin trân trọng cảm ơn. Xin chân thành cảm ơn cô Hiệu trưởng. Thân là Phật tử Ngô Thị Phương Lan, Akita Chuchaya Vishvikyale Rangatiko Rahahen. Vâng, dưới sự lãnh đạo của cô